Hello and welcome to another video by IELTS Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny IELTS nha. Hôm nay mình và một học trò của mình sẽ xử lý một cái đề mà đây là đề hôm ngày 5 tháng 3 năm 2023, vừa mới đây tức thì thôi. Đề này, cái này là đề thi ngày 5 tháng 3 2023 và mình lựa ra có cái task 1 và cái task 2 như sau. So we are going to solve task 1 and task 2 writing from March the 5th, 2023, and I picked out like a task 1 and task 2 here for you to do, for me to do actually. Task 1, the chart below gives information about how many European citizens of various age groups frequently went to the gym from 1990 to 2010. You have to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Cái task 1 nó yêu cầu nó ghi là cái biểu đồ bên dưới này nó cho thông tin về cái chuyện có bao nhiêu công dân ở châu Âu của nhiều cái nhóm tuổi khác nhau. Họ đi đến phòng gym một cách đều đặn từ năm 1990 đến 2010. Thì đương nhiên các bạn vẫn phải task 1 luôn luôn là tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn tường thuật những ý chính và phải so sánh những cái nào có liên quan. So here, one thing to remember, this is a past thing, so you have to use past tense a lot in this task 1, okay? Task 1 này phải dùng là quá khứ hơi bị nhiều nha mọi người, tại vì cái thời điểm này trong quá khứ rồi. Okay, so and you also have a task 2, writing task 2 here, which is one of the most difficult, I think, task 2 that student will have a lot of difficulty trying to solve, okay? Cái task 2 này nó khó lắm nha, phải không đâu? Đối với nhiều người đúng không? Intelligence is the most important component of leadership. Do you agree or disagree? So you can only choose either agree or disagree. You cannot choose maybe in the middle, okay? Cái bài này nó nói về chuyện trí thông minh hoặc là cái sự thông minh, nó là cái thành phần quan trọng nhất của sự lãnh đạo. Thì cái bài này các bạn chỉ được yêu cầu là hoặc là tôi đồng ý hoặc là tôi không đồng ý thôi, không được chọn ở giữa, đứng giữa nha trong cái bài này. So what do they mean by intelligence, the most important component of leadership? It means that if you want to be a leader, you must be smart, and this is the most important component. You have to prove that it's the most important component compared to other components. If you agree. Tức là bài này nó kêu là trí thông minh là cái điều quan trọng nhất của cái sự lãnh đạo tốt. Tức là muốn là lãnh đạo tốt thì điều quan trọng nhất phải là thông minh. Thì mình phải làm sao mình chứng minh được là cái intelligence đó là điều quan trọng nhất trong tất cả những điều. Mình làm sao mà thuyết phục được cái điều quan trọng nhất nha mọi người. Nếu mà mình đồng ý. Còn nếu mình không đồng ý thì tức là mình có thể nêu lên là những điều khác quan trọng hơn. Mình phải làm sao chứng minh được những điều khác quan trọng hơn. If you do not agree, you have to prove that other components, other characteristics are more important than intelligence, okay? This task 2 is actually double hard. Because why? It talks about like something, leadership. It's something that is difficult for a lot of people because a lot of people are not leaders. They don't know exactly how to lead. They don't have experience. So that is one thing. The second thing that is a difficult thing here is to prove that it's the most important or other things are more important than that. And a lot of people will have a problem with this point. I'm sure of that. Cái bài này nó có hai cái điểm mà nó rất là nguy hiểm. Thứ nhất đó là nó nói về cái chuyện leadership và intelligence. Cái chuyện lãnh đạo và trí thông minh. Thì phần đông người làm gì có được lên lãnh đạo đâu. Làm gì có kinh nghiệm cái chuyện đó đâu. Cho nên nhiều khi các bạn không có ý tưởng. Điều thứ nhì đó là làm thế nào chứng minh được là intelligence là quan trọng nhất để trở thành lãnh đạo tốt. Nếu bạn đồng ý hoặc là chứng minh được những điều khác nó quan trọng hơn. Không hề dễ dàng để làm được cái chuyện chứng minh đó đâu nha. Rất là nhiều bạn không chứng minh nổi. A lot of people cannot prove the most important stuff, you know, so that is more difficult. So we'll deal with that after we deal with task 1, okay? Mình đương đầu với task 1 trước đã.
All right, so chart information about how many European citizens of various age group who frequently go to the gym from 1990 to 2010. So here you have the yellow ones. So I took this photo from, of course, the website called IELTS City. So thank you guys, IELTS City, for giving me this test 1 and test 2 to do, okay? Thank you so much. Cảm ơn các bạn bên IELTS City đã cho mình mượn cái hình này để mà mình làm cái video này nha. Okay, so here, the yellow ones means like 44 to 53 years old. Cái màu vàng là lứa tuổi gì? 44 đến 53 nè. This light blue color is from 34 to 43. Cái màu xanh dương nhạt này là 34 đến 43 nè. This turquoise color or green if you want, is for 24 to 33 years old. Cái màu xanh ngọc lam này hay là màu xanh lá cây này, các bạn muốn màu gì cũng được, thì là nó từ 22 đến 33 tuổi nè. And the last one, the darker one, I think this one is dark blue. It's 18 to 23 years old. Cái màu xanh đậm, xanh dương đậm này hoặc là màu đen, đó là từ 18 đến 33 tuổi. So immediately, what can you see when you look at this graph, Mr. Việt? So in my opinion, the thing that I like, I can see like the most obvious is like the age group like 44 to 53 and 34 and to 43 is Yes. higher compared to the other two. Right, like significantly higher, right? Yeah. Nó cao hơn đáng kể luôn á. These two groups are significantly higher percent that go to the gym, right? Than Yeah. the other two groups. That's one good thing. What is the other one? The other two is like lower. It's like it's count as a main feature one already, right? Say again. The other two group, like 24 to 33 and 18 to 23, it's What like about in the main feature one already. Oh, it's lower. Yeah, It's lower. significantly Like, lower actually. and it's not even past like 10%. Exactly. So these two are actually significantly lower than the other age groups up here. And also both of them doesn't even pass 10% who went frequently to the gym, yeah? Yeah. Well, beside, okay, that is the most important difference. Okay, I think. And is there any other differences? Like major one, những cái nào lớn thôi nha. Like the highest point, the lowest point, something like that, you know? Oh. Like for example, I can say like 44 to 53 over here, year 2010, they reached 26%, which is the highest in the whole chart, isn't it? Yeah, yeah. And then I can also mention the fact that, well, 5% is the lowest possible number for year 18 to 23. Yeah. Có thể nói là cái khúc này 5% là cái khúc nhỏ nhất, cái khúc mà thấp nhất của cái 20, 18, 23 này nè. Và cái khúc mà 44, 53 này nó cao nhất là nó đạt được số 26% luôn rồi. Alright, you can mention that. Now, so let's look at the opening now. How can we write the opening now? We can. Oh yeah, we can paraphrase. Please paraphrase it. Okay. How do you do that? Using passive. Okay, please do it. You can do it. Like for example, information, you can change to data, right? Oh, yeah. Data about something. Yeah. Data about what? About how many European citizens, something, you know, how can you change that? How many? The amount. Can we Numbers. call like? Remember, this is countable, đếm được nha. Oh yeah, yeah, citizens.
Data about the number of actually number here is without s, I think. Không có s nha, tại vì số lượng nói chung mà. It's just a number in general. So the number of European what? You can just say the number of Europeans. You don't even have to say citizen or people, whatever. Những người châu Âu được rồi. If they are European, of course they are European citizen, right? Nếu là người châu Âu, đương nhiên họ là công dân châu Âu rồi. Yeah. Or the number of Europeans of went to the gym. You can just say that is shown in the graph. Okay, good. It's shown the graph. Cái chỗ này nó thiếu mệnh đề quan hệ nè. Here you need a relative pronouns. Who frequently went to the gym? Who frequently went to the gym? You can say, how can you change this one? Regularly. Who regularly visit gyms, I think. Who regularly visit gyms. Những phòng gym cũng được. You can just say gyms in general, I mean, or plural form. It's shown in the graph. Careful. Okay, good. Now go to the overall part. Now, qua phần nhìn chung. Please. Okay, overall, what can you say? Có một sự khác biệt lớn. Let's just say that there's a huge gap in percentage. Like, let's say. But in what? In percentage. In what? In the amount of in the numbers. Actually, this here's percentage. You can say percentage. There's a huge gap in percentage of gym goers. Trong phần trăm của những người đi gym goers. Between nhóm nào? Between the 44 to 53 and you 30. You can actually group them together. Có thể nhóm nó lại. So like between 44 to 34 to 53. 34 to 53. Yeah, you can group them together like that. Good. Wait, 34 to 53 and 18 to 24. Okay. What's next is okay, 53 and wait, it's the huge difference between 34 to 53 and then 18 to 33 actually. Yeah. It's mislook. Be careful. Yeah, I mislook. But what are these numbers? These are age group, Yeah. You should mention this is age groups. Okay, so there's a huge gap in
But if you say there's a huge gap, it doesn't say who it's bigger than who, you know. Nếu mình nói có một cái khoảng trống lớn như vậy, nó không nói được rõ là cái nào lớn hơn cái nào. So how can you improve that? By saying or maybe you don't even have to say which one is bigger than the others. Maybe you can go into details later, you know. Yeah. Chi tiết sau đó đi. Không cần phải nói bây giờ. Okay, anything else? Like the 18 to 33, it's no more than 10% each group. Try not to give numbers. Try not to give numbers a lot in the overall. So I think that shouldn't be used. So yeah, I have to talk about the highest in the graph and the lowest point possible in the graph. Then you do it. The highest possible point. Let's just say cái điểm cao nhất có thể đạt được. The highest possible point. I don't know why my cat just keeps staring at me. It's weird. I just came back from the vet, you know, and two of them just got the pills. Just don't know why they look at me like that. It's weird. I'm scared. The highest possible point in this graph. What? The highest possible what? Because you need a noun here. Còn một cái danh từ ở đây. Point? Yeah, điểm cao nhất có thể. The highest possible points are achieved by có thể được đạt được bởi cái nhóm mà già nhất ở năm 2010 chẳng hạn. They can be achieved by the oldest age group, the oldest group at the year 2010, something like that. While trong khi cái điểm thấp nhất thì là sao? While the lowest point possible achieved by the youngest. No. While what? While the lowest possible point. Lowest point. No, you don't have to even mention possible point anymore because you mentioned highest. So when you mention the lowest, people understand it already. Không cần phải lặp lại cái possible point đâu, tại trong cùng một câu nó ghi là highest gì đó rồi, thì là lowest người ta sẽ hiểu. While the lowest is the chief. No, it's. But while the lowest one, you see the word one. What the lowest one is achieved by được quan sát thấy được. It's observed by what? Được quan sát thấy bởi ai? It's observed by researcher. By what? Researcher or by us. It's observed in observed in the youngest group, right? Yeah, I was supposed to say that. Yeah, youngest group. Age group. Cái điểm cao nhất có thể được đạt được bởi cái nhóm già nhất vào năm bao nhiêu? Like I think you should mention like what year? From 10. Yeah. Lowest one is serving as the youngest age group. It's 1990. I think was achieved, was observed, I think. Was observed in the youngest age group. Okay, now you go into details, please. Bây giờ chi tiết nào, come on. Yeah, okay. Alright. First of all,
You like to use first of all, do you? Because Or I can use three words. firstly. But first of all, it's like 3 words. Firstly, so like, do I need to repeat the main ID feature again, and then I give the details? Well, you already mentioned the main details, the main features. Now you go into details now. Like you can mention, let's just say you can mention the oldest age group, 44 to 53, and you go from 1990 all the way to 2010. And the same thing, you can go with 34 to 43 age groups as well. The other age group, they look very similar, right? Yeah. Hai cái nhóm dưới còn lại nó nhìn nó giống nhau lắm luôn á. Yeah. So maybe just group them together, maybe. Like, okay, there's one point you must mention here. It's that here the 2 parts going up, right? And then go down like a lot, even though this one going up. So this is the opposite trend. Đây là cái khúc mà opposite trend này, cái khúc mà xu hướng đối nghịch nhau nè. Right. And here is a point when they intersect. Một cái điểm mà intersect là nó cắt nhau. And then here there's a point when the blue one temporarily level out. The temporarily level, right? Temporarily level out. Yeah. Nó vượt qua mặt tạm thời, It's temporarily level out the yellow one, but then it dropped dramatically. Nhưng mà sau đó nó lại giảm một cách mà khá là mạnh, right? Yep. I think you can do that. But I think that these are the point you must mention, okay? Những cái điểm mình bắt buộc phải nêu luôn á. And then what else? You can also mention the fact that starting at 1990, the differences between like the yellow and the blue one here is not that much, but by the end, this is 2010, the differences is really huge, isn't it? Yeah. Cho nói là cái chỗ này khác biệt không bao nhiêu lắm giữa hai cái đường này, nhưng mà đến cuối cùng 2010 nó lại khác biệt rất là nhiều. Okay. Okay, you do it now, please. Oh, okay. Let's talk about the first, not so important one. Right. Of course, if the details here is important. Cái nào không quan trọng. Oh, yeah, kind of. Wait, can I erase this? Yes, please. Just remember to mention what I just said, So, firstly, yes, 1990, the difference between sorry, I'm just very hungry now. 34 to I eat in front of my camera. 43 to 53 is not so significant. Was not significant. Be careful. Oh, was not significant. Was not significant. Okay, I just mentioned that. And then just continue on like. While. Yeah. However, tuy nhiên cái độ khác biệt nó bắt đầu nó mở rộng ra vào năm nào khi mà cái gì đó tăng lên xong hạ xuống rồi. Like I mentioned, however, the difference start to increase, and then when these two rise sharply and then drop, something like that.
Wait. I want to say like the difference. Oh, Yeah. like can I say like the different change like at the 2010 The two change as. Yeah, sure, you can mention that. as in 2010. I'm sure my viewers will be like, "Oh my God, this teacher ate in front of a camera. Oh my God," they'll be like that. People are people, you know. You cannot say anything. Year The progress. two change as the year progressed. Careful, progress ed. Oh, As the year progressed until 2010. 2010. Yeah, Gap the gap. between You the. don't even have to mention between them because you're only talking about those two now. Oh, Mình đang nói về hai cái đó, đâu cần phải biết, đâu cần nói lại là the gap between them hay gì đâu. the gap had Không phải nói lại. become Had become. wider. I think it's better to mention the number as well because here you see 26 and then here's like 17.5. Nó tách cách nhau đến từ gần 10% lần á. It's like So nearly what should I? 10% difference, yeah. So Yeah, this is had like become wider with 10% yeah. difference. You can With mention the difference of here. Okay, had become wider. At nearly 10%, gần 10%. Cái khoảng cách nó đã trở nên rộng hơn phẩy gần con số 10%. The gap has become wider at nearly 10%. Okay, next. I think now you better mention like which one increase, which you increase, and then which one, you know, go down, then level out, and then intersect or something like that. The one that you said that it's increase and the other one like decrease. Wait. Oh, it's both like increase and decrease. Yeah, but one increase faster than the others, yeah. So what should I say about that? Like what the word? And furthermore, during 1990 to 1994, there was because you don't want to mention the age groups like number again, right? The older age Yeah. group. The oldest age group experience. Cái nhóm này nó trải qua gì? Cái nhóm già nhất này nó trải qua gì? Fluctuate. Tăng từ 17 lên tuốt tận 23 rưỡi. Oh, tăng nhanh đó. The oldest oh, age rise sharply. Yeah. Experience a sharp rise because I'm now using a noun and adjective form. Dạng danh từ cộng tính từ. From sharp rise from 17 Or you can to mention the fact that it experienced a sharper rise than the other. The other. Than the other one. Because now you only mention about the two groups, so they know exactly what the other one means, right? Yeah. Bây giờ mình mới nói về hai cái lứa tuổi này thôi, cho nên cái the other one người ta biết rõ là lứa tuổi nào rồi đó. Trong cái năm 94 năm 90-94, cái nhóm già nhất nó trải qua được một cái sự gia tăng mạnh hơn là cái còn lại. Rồi sau đó là cái gì? Theo sau bởi followed by a
slide. A steep fall, một sự Oh, rơi mạnh. oh, Let's just say a like steep fall, from, okay? yeah, Followed by a from, steep fall for both. Cho cả hai. Followed by a steep fall for both 4 years after. Đó. Được theo sau bởi một cái sự rơi mạnh cho cả hai cái 4 năm sau đó. But a steep fall for both 4 years after, isn't it? Nè, yeah, rơi xuống nè, đó, nó rớt xuống rồi đó, đến khúc này đó. Now, what yeah, happened yeah. next? What happened next now? Moreover, between the year 2010 and 2006, there is a cross section between the two age group. I think it's better to say intersect or use Oh, the yeah. verb intersect or the noun intersection. Because you know what cross section means? Cross section is when you cut something at like this. Mình cắt cái gì đó mặt cắt mà nó giống kiểu cắt chả lụa á. Nó là cross Yeah. section. Cắt một Okay. cái khung nào, một cái gì đó mà giống như nào, xong nó cắt giống như cắt chả lụa đó. Nó là cross section. Còn cái mà em muốn nói đến đó là nó cắt nhau là intersect. Intersection là cái chỗ mà nó giao nhau. The right word you want to use is intersection, not intersect. Yeah, intersect. Moreover. Khoảng cách này, space. Moreover, there is a intersection at, is that 23%? About 25, 22.5, yeah. Khoảng 22 rưỡi, 23 gì đó cái khúc này nè. Yeah, it's about 22.5, I think. 23, yeah. There's an intersection. An intersection. Careful. There's an intersection. At about 23% between a year. Và điều này dẫn đến điều gì? Nó dẫn đến cái điều là cái màu blue này á, nó vượt qua mặt vào năm 2006 đấy. This one result in the blue line, level out temporarily in 2006. As a result. As a result, yes. As a result, phải. As result. As the result. As a result, the 34 to 43 age group temporarily level out the other one. Yeah. Temporarily level out. Leveled out. Level. Động từ to level out. It's a verb to level out. So leveled out. Double L, hai chữ L. Temporarily level out the order. Temporarily level out the order and chỉ để just to fall dramatically, actually, I think. Dramatically from 25 back to just to fall dramatically back to how much is that? It looks like 16 or about 17.5 right here. Yeah.
4 years apart. in the following 4 years. Oh. Trong 4 năm tiếp theo đó, trong 4 năm tiếp theo sau đó. Nè, em đọc lại câu này đi. Như một hệ quả, cái nhóm tuổi 43443 nó tạm thời nó vượt qua mặt cái còn lại chỉ để rơi xuống một cách kịch tính, quay lại số 17.5% trong 4 năm theo sau đó. Age group 40, 34, 43 temporarily level out the other, just to fall dramatically back to 70.5% the following 4 years. If you say that it temporarily level out, it means that the other will eventually bounce back, right? Nếu mình nói là cái này á, nó vượt qua mặt tạm thời, tức là cái còn lại nó sẽ vượt qua mặt lại sau đó thôi. Yeah. Yep. I think it's enough. Yeah, yeah. Okay, how many words is this one? It's 170. 170 nè. So we just need to talk about the boring one. Yes, I think now next one. What are you gonna say? Okay, let me bring this one to here. Okay, good enough. You have more space now. Like the boring one, we're gonna talk about the lower age group. Yes. You can just say that it is worth noting that the other one. Đáng nói một điều rằng it is worth noting that. Thì thực sự là hai cái dòng bên dưới này á, nó tăng một cách rất là từ từ sau nhiều năm đấy. Yeah, it's rise steadily. Yeah, no. I think this is a rise gradually. It's better to say gradually, because the word gradually means very slow rise, you know, very slowly, slow but steady, chậm nhưng mà nó chắc. Careful. 18 to 23 and 24 to 33. Oh yeah. Oh yeah. Just have a mistake. Careful. Phải cẩn thận. To and had a gradual rise. Had a no, careful. Gradual. A gradual rise in the 20 years period. Like, you can just say that in the period of study, trong cái giai đoạn đang khảo sát luôn. In the study period nha. Mình đã quá chữ rồi cho nên là không có cần phải viết quá nhiều. Already like 170 or more now. Had a gradual rise in the study period. Thật sự là chỗ này nó lên, nó có lên nhưng mà cái này nó có đi xuống nè, nó có đi xuống nhẹ nè. Nhưng thực sự rất không đáng nói, nhưng mà cái chỗ này rất không đáng nói. Here is not worth mentioning, I think, because the changes are just so tiny. So maybe just one sentence. Had a gradual rise in the study period. Like, I should show. I think you didn't mention the fact that none of them are more than 10%, right? Yeah. I should mention that also. Do that now, please.
I think it's better to say lastly. Oh, yeah, it's the last thing to mention. Lastly, because it's the last thing, right? Both age groups did not surpass in percent 20 years of research. Okay, good. It's a good comparison, I think. Đây là một cái sự so sánh khá là ổn, I think. And C, this is like 204 already. Okay, now I think it's good enough. Is there anything else you want to change or no? No, I think it's good enough. Okay, it's good now. Let's go to part 2. I will do something, okay? So now for test 2, they ask you intelligence the most important components of leadership. Do you agree or disagree? So I, as normal, I will write both, okay? Như bình thường thì sẽ viết cả hai hướng luôn. So if you agree, it means you have to convince readers. You have to convince people that intelligence is the most important thing to be a good leader. Nếu mình đồng tình với cái chuyện này, tức là mình phải làm sao để thuyết phục con người ta rằng trí thông minh là cái điều quan trọng nhất để trở thành một cái người lãnh đạo tốt, right? Yeah. Okay, but if you disagree, you have to convince people that all the characteristics are more important than intelligence to be a good leader. Nếu mình không đồng thuận với điều này, tức là mình phải làm sao chứng minh được cho con người ta rằng những cái phẩm chất khác nó quan trọng hơn. Phải chứng minh được điều đó không có đơn giản đâu nha. So in order to prove something like which one is more important than another one, it's not easy. I like I only know how to like give out examples. I know. That's why this is a hard one. All right, so talk about it. If you want to lead like people, besides from being clever, what else do you need? What do you think? Strategy. That is intelligent. That's okay. Strategy. Okay, need strategy. Okay, that is easier to disagree in this essay, right? Yeah, I think so. Thật sự cái bài này nó dễ disagree hơn nhiều. Need strategy. What else? Like, you need to be liked by people too. Còn phải được người ta thích với một cái mức độ. Oh yeah. You need to be like we by have people to some degree as well. Like we have to have the people respect so that like they can listen to us. Maybe good interpersonal skills. Những kỹ năng mà giữa người với người tốt, good interpersonal skills. Yeah. Have the respect of others. Không có respect không làm được gì đâu. Without respect you cannot lead people. Remember. Yeah. Have the respect. Or what else then? Like. But then the important thing here is to prove that the other one are more important. Okay, let me try to write disagree first. Okay, để thầy viết cái phần disagree trước nha. Okay, so first let's start this test 2. Okay. Okay, so intelligent most. Okay. In this current era, trong cái thời kỳ hiện tại ngày nay, in this current era, the topic of leadership, cái chủ đề mà liên quan đến sự lãnh đạo. The topic of leadership has been widely discussed. Đã được bàn luận khá là rộng rãi. Thực sự là ai cũng muốn con mình trở thành leader. Everyone wants their child to be leaders, actually. Like leaders of the country, leaders of company. Yes. The topic leadership has been widely discussed. Some believe, một số người tin rằng, some believe in the utmost importance of intelligence.
Một số người tin vào cái sự quan trọng bậc nhất của intelligence. The utmost important intelligence means the same as intelligence is the most important component of leadership. Trying to paraphrase this one, you know. Một số người tin vào cái sự quan trọng bậc nhất của sự thông minh. Trong khi sao? While others may disagree. Trong khi một số người có thể không đồng tình. May disagree. Because there bây giờ is... nếu mà em disagree thì sao? If you disagree, you can just say that despite the fact that being clever là một is thứ không thể widely... thì không thể thiếu được. Cái từ không thể thiếu được là dùng mất tiêu rồi. What is the word that you cannot live without? That being clever is indisputably, không thể chối bỏ được, is indisputably vital. Indisputably vital. In being clever is indisputably vital to be a good leader. Other characteristics seem to outweigh it. Bất chấp sự thật hiển nhiên rằng cái chuyện mà thông minh á thì là tối quan trọng, không thể bàn cãi được đối với chuyện trở thành một lãnh đạo tốt, thì những cái tính chất khác dường như nó áp đảo nó. If you say that other characteristics seems to outweigh it, it means that intelligence is not the most important, right? Yeah. Tức là mình đã phản bác là intelligence nó không quan trọng rồi. Alright, so what else do you write? Right. If you disagree, you have to mention other skills needed. Okay, let's just use these three, okay? Bây giờ mình xài bá này đi. Mà mình phải làm sao chứng minh được nó quan trọng hơn. You have to prove like we have to more important. Yeah. Expand the idea. Yes. Okay, let's talk about like being smart first, okay? Yeah. When you use strategy, okay. A leader with a good level of intelligence or a good level of knowledge or experience or... Okay, let's just focus on these things, okay? Strategy, good interpersonal skill, have respect others, okay? Tập trung ba điều này, đừng đi quá lan man nha. Don't go out of that. A leader with a good level of intelligence might come up with, might be able to devise strategy, might be able to devise những chiến lược, những cái plans, might be able to devise plans for people to follow. However, being smart it is said that người ta nói rằng it is said that having a good strategy, tại vì nhiều khi người ta khôn, người ta thông minh nhưng người ta không nghĩ được chiến lược tốt. Sometimes a lot of people, they are very clever but they cannot think of a good strategy, you know. Oh. It happens. Thầy từng biết nhiều người tốt nghiệp Harvard luôn nha, nhưng mà vẫn thất bại như chơi luôn á. Wow. I know people who graduated from Harvard but they still fail in their business life, you know. Wow. That's harsh. Life is hard, you know. Device like, difficult to follow. How is that? Having a good strategy is what keep their businesses afloat.
which tuy nhiên người ta nói rằng có được cái chiến lược tốt là điều mà giữ cho những doanh nghiệp của họ nó còn sống còn, nó còn nổi được, nó chứ không có chìm. Keep their businesses afloat, which makes them good leader, mà làm cho họ trở thành những người lãnh đạo tốt. Điều này làm cho họ trở thành những người lãnh đạo tốt. Sau mình phải chứng minh điểm này. You have to prove this one by giving out examples. Yes. So like yeah, you can just use my examples, like what I talk about Harvard students, something like that, you know. Taking Harvard, taking the many students who graduated from Harvard, taking the many graduates from top tier universities around the world. Lấy as an example, lấy nhiều những cái người mà tốt nghiệp từ những đại học top tier, những đại học mà đỉnh cao nhất luôn, ở hàng top luôn á, trên khắp thế giới, như một ví dụ. They are the best in their the number of successful business owners. The numbers of successful business owners and leaders are tiny in comparison to the tiny in comparison. Lấy cái số lượng nhiều những người tốt nghiệp từ những trường đại học hàng top trên thế giới như một ví dụ, số lượng những người chủ doanh nghiệp thành công và những người lãnh đạo thì là nhỏ bé nếu được so sánh. Tiny in comparison. So what does this example have to do? It proved the point that being too smart doesn't really ensure that you are good leaders, you know. Cái ví dụ này nó chứng minh được một điều là gì? Thông minh thì không có trở thành người lãnh đạo tốt đâu, mà là làm doanh nghiệp tốt đâu. Nhưng mà cái điều ở đây là cái gì? Mình phải làm sao chứng minh được là cái strategy nó quan trọng hơn. You have to prove that having a strategy is more important. So the next sentence I'm going to give one more example. Cái câu tiếp theo cho ví dụ khác. However, it appears that, có vẻ như rằng, it appears that, like I just know that like strategy is really important for like any war. It is important for war, for everything. Yeah, for like everything, but the most common one is like in war, like they have to figure out the good strategies so that they can beat the enemy. Like Vietnam, like our country, like they must have been like really good at that. Who could it appears that the one who could thực hiện, who could cái thực hiện gì mất make up or plan, carry out is basically very spoken, không nên dùng từ đó, nó quá là spoken, nó quá ngôn ngữ nói. The one who could execute, thực hành nó thực hiện á, who could execute outstanding strategy. The one who could execute outstanding strategy, such as good marketing campaign, good marketing campaigns, or good marketing campaigns, or to spend money wisely is also a strategy too. Dành tiền, chi tiền một cách mà thông minh đó, nó cũng là một cái strategy.
good marketing campaigns or spending or having good budget plan, có một cái kế hoạch về tài chính ngân sách tốt, tức là chi tiền hợp lý á. It means you spend money like wisely. Good marketing campaign or having a good budget plan. Other one, the one who could gì đó can lead their own companies into success, có thể dẫn dắt cái công ty của riêng họ vào thành công. Can lead their own company into success. Đó, cái ví dụ này nó chứng minh được điều là cái strategy á, nó quan trọng hơn là cái thông minh. This example prove the fact that having a good strategy is more important than being clever, you know. But this example, what does it prove? Nó chứng minh cái gì? This example prove the fact that being intelligent is not that important. But this example, other one, prove that strategy is more important. Một cái là nó phản bác cái vụ mà thông minh là quá quan trọng. Một cái là nó sẽ chứng minh được rằng là cái strategy nó quan trọng hơn. Em hiểu không? Yeah, I understand. Right. I think it's good enough now. Because here, this paragraph is how many? 91 already. 91 chữ rồi. Oh my god. Just a moment, please. Hư quá, đụng vô dây điện nè. It's just my cats touching the wires. Oh god. Okay, that is a bit... Okay. Alright, so that is good to prove that a good strategy is better than intelligence. Okay, second paragraph, đoạn 2 nè. I think you just need 2 paragraph enough. Maybe Yeah. good. Okay, good interpersonal skills, I think, or having respect others. I think I will pick this one, okay? Chọn này. Yeah. Okay. Moreover, there are many clever people in the world. Có nhiều người mà thông minh thế giới lắm. There are many clever many clever people in the world. Know how to lead. Who doesn't know how to lead? Actually, because you are trying to disagree, right? Oh yeah. Who does not have a good leadership skill, mà không có được một cái kỹ năng lãnh đạo tốt. Like if it applies for like governments and countries, it's like dictatorship. Yep. People's plural, so do not. Okay. Who do not have good leadership skills. Yeah, you can just mention about like countries who put Hitler, like he like for real, like Hitler's like really smart guy. Like he is very smart, and he know how to like convince people and he's then a good manipulate leader. them. He's actually a very good leader, you know. Yeah, but like he's too dictator. He's like dictator. Yeah. Who do not have good leadership skills. Yeah. You can just say to exemplify, để mà ví dụ, to exemplify. Like for example, you know, you have a lot of people who are very good in their field, but they cannot lead. For example, engineer, they cannot lead either because they don't have that skill, right?
Yeah. Engineers, like engineers who are excellent in their trade, mà tuyệt vời luôn trong cái nghề của họ. Engineers who are excellent in their trade might not be able to lead, có thể không có khả năng mà lead được đâu. Might not be able to lead due to the lack of interpersonal experience. And no, let's not do experience. Due to the lack of interpersonal skill. Yeah. Let's just say brilliant minds, những cái bộ não mà tuyệt vời, thì it means clever people, you know. Nó sẽ link cái ý tưởng, link các ý tưởng với nhau. If you use these things, it link the ideas together. To exemplify brilliant minds, such as engineers or what's that called? Let's just say engineers or doctors, okay? Who are excellent in their trade might not be able to lead due to the lack of leading skill, due to the lack of skills. Lack of skill in leadership. In leading people. Oh. Do sự thiếu kỹ năng trong chuyện dẫn dắt người ta. The lack of skills in leading people. Để làm cho điều này làm sao? Xong rồi mình có thể nói thêm một câu nữa là đây là cái lý do vì sao mà nhiều cái người, ví dụ như cho doctor hoặc là engineer làm bộ trưởng, lên làm thủ tướng gì đó, cuối cùng là nát bét. Yeah, that's not a good idea. You can just give example. You can just say that this is the reason why. This is the reason why there are cases. Có những trường hợp there are cases where what do they call chính trị? I forgot again. Politics. Những âm đầu. Oh politics. Yeah, politics. A politician Yeah, is like third syllable. Politician là chính trị gia. Politics là chính trị. This is the reason why in the case of doctors or engineer become the case of those people being elected to become president or prime minister. Minister, to become ministers. Prime minister là thủ tướng nha, còn minister là bộ trưởng. Ministers like one step below like the prime minister. Being elected to become ministers. They could not help their own country with the best solution. They could not help their own country with the best solutions, nor leading their employees, right? Nor lead the workers effectively or efficiently, hoặc là lãnh đạo những người làm công một cách hiệu quả. Đây là lý do tại sao mà có nhiều trường hợp mà những người đó được lựa lên, được bầu lên để trở thành bộ trưởng, họ không thể nào giúp đất nước của riêng họ với những cái giải pháp tốt nhất, hoặc là lãnh đạo những người làm công một cách hiệu quả chẳng hạn. Yeah, this is
Okay, this is like, you know, further explanation of these examples, you know. Yeah. So these two prove the fact that you are clever. It doesn't mean you can be good leaders. But then you should prove one thing, that good interpersonal skills, it's the key here, right? Phải chứng minh được là cái kỹ năng người với người tốt ở đây là nó là cái chìa khóa ở đây. What it takes, điều mà cần thiết, what it takes to become a good leader. What it takes to become a good leader. It's good. It's having good interpersonal skills. Đó, cái điều này là để chứng minh được cái điều này, mình đang cần phải chứng minh điều này. You need to prove this one. What it takes to become a good leader is having good interpersonal skills. A person who can relate to others and be liked by many. Một người có thể mà hiểu được cho người khác và có thể được thích bởi nhiều người. Who can relate to others and be liked by many. Can have a much better chance. Can have a much better chance to be able to lead people. Một người mà có thể hiểu được người khác và có thể được thích bởi nhiều người, đó chính là interpersonal skills, right? These are interpersonal skills, liked by many and then can relate to others. These are good interpersonal skills. Can have a much better chance to be able to lead people. Có thể có được cái cơ hội tốt hơn nhiều để mà có thể lãnh đạo con người ta. Yep. Tại sao mình phải giải thích? As they comprehend the difficulty of their own employees. Bởi vì họ có thể hiểu sâu được những cái khó khăn của những cái nhân viên của riêng họ. Because relate to others mean you can comprehend the difficulty of your own employees, right? Yeah. Be liked by many. And cái chuyện được thích bởi nhiều người thì người ta sẽ tuân lệnh. If you are liked by many, it's much easier for people to listen and follow you, right? Yeah. And of their own employees and have the respect of others, và có sự tôn trọng của nhiều người, tại vì người ta thích mình, because they like you, they respect you, and have the respect of others. These conditions, những cái điều kiện này, these conditions is what are absolutely vital. Những cái điều kiện này thì cực kỳ tối cần thiết luôn á. Absolutely vital absolutely vital in a good leader in order to lead people to a new height, để đưa con người ta đến một cái tầm cao mới. Đó, cái điều này nó phản bác là cái chuyện intelligent rất là dữ luôn. These things actually contradicts the part of intelligence a lot, you know. Nói chung á, để chứng minh được là cái intelligent nó không quan trọng, mình có thể là mình dìm nó xuống, mình phản bác nó xuống, xong rồi đưa cái kia lên.
like in order to prove intelligence is not that important, you can use counter argument. Nó gọi là phản bác ngược lại, counter argument. And then you prove that the other point is really important. Yep. Okay, so these are enough, I think. This is like 283, see? 283. Yeah. I think you don't need the third paragraph, không cần đoạn 3 luôn. In conclusion, what? In conclusion, intelligence là điều kiện cần thôi, chứ không phải điều kiện đủ. It's needed. It's necessary. Intelligence is necessary, but it seems but it does not seem to be important. The most important component in a good leader. Intelligence này quan trọng thì cần thiết đấy, nhưng mà nó không có vẻ dường như là cái thành phần quan trọng nhất của một người lãnh đạo tốt. As other phẩm chất khác, as other traits can easily outweigh it. Bởi vì những cái phẩm chất, những tính trạng, những phẩm chất khác có thể dễ dàng vượt qua nó được. You already proved that the other traits can easily outweigh it, right? Yeah. Okay, now I think it's good enough. This is for disagree, okay? Now, let me just use a different color. Okay, this is disagree. I'll write agree, okay? Yeah, okay, I think agree gonna be more difficult. It is difficult. Okay, okay. Bây giờ agree thì làm sao nó quan trọng nhất như thế nào? Well, let's just borrow a few things here, okay? Mượn đi cho nó lẹ. I'm just gonna borrow a few things here, okay? You may disagree. If you agree that intelligence is the most important thing, while there are other factors that play a role in forming a good leader, trong khi có những nhân tố khác mà đóng vai trò trong chuyện tạo thành một người lãnh đạo tốt. Cleverness. Is there something called cleverness? I think well, there is. Let's check. I don't remember. Cleverness. Yeah, there is. Oh yeah. Khả năng học nhanh, đọc nhanh, thông minh. Did you send me something? What? Okay, it wasn't you. It was one of my students. Her name is Mai. Oh. Informing a good leader. Cleverness appears to be the most significant one. Cái tính mà thông minh á, nó có vẻ như là cái đáng kể nhất, tức là quan trọng nhất. The most significant one means the most important, you know. All right, let's go to agree. Then you have to talk a lot of good things about being smart, you know.
Mình phải nói rất là nhiều thứ về cái chuyện mà thông minh. Nobody nobody can bear working under an unintelligent leader. Không ai có thể chịu được chuyện làm việc dưới một cái lãnh đạo mà ngu. Unintelligent. Wait, so in like the IELTS test, we cannot say Don't use the word stupid, okay? Don't use stupid, don't use idiot, and don't use Yeah, don't use because those words are morons, very right? strong. Mấy cái từ đó quá mạnh. Let's Oh. use unintelligent, okay? Không thông minh. Thay vì nói ngu quá vậy thì nói là không thông minh quá vậy. Or don't use dumb. Well, just because using these words make your essay less formal, you know? Tại vì dùng cái từ quá mạnh như vậy với lại quá tục như vậy, nó sẽ làm cho cái bài essay nó bớt trịnh trọng đi rất nhiều. Oh. Like I don't know why, but like they're like to describe not so intelligent people. There's a less word to like do that. That's Nobody formal can word endure working to. under an unintelligent leader, no matter how no matter how many other good traits they might possess. Không cần biết có bao nhiêu cái tính trạng, tính chất tốt khác mà họ có thể sở hữu. Ví dụ họ giàu hoặc là họ được nhiều người thích nhưng mà nó ngu ngốc quá. If they're liked by a lot of people, but if someone just so stupid, you don't want to work under stupid people. Trust me. Really. Yeah, like they just give out like dumb decision that like quyết định making sai lầm ngu ngốc mà không ai muốn làm việc mấy người vậy luôn á. like making the employees even like want to punch the leader in their face. Yes. Like, In other words, nói cách khác thì sao? Mình sẽ viết một cái in other words. In other words, nói cách khác tức là mình viết diễn giải lại. You try to explain this one in an easier way now. In other words, in a workplace, in a workplace, managers who are not clever, might come up with might devise plans that can lead to a waste of human resources, một sự phí phạm của tài nguyên con người, tức là bắt làm những chuyện vớ vẩn. If they ask you to do like very stupid thing that waste money and time and effort, you know, might devise plans that can lead to a waste of human resources and budget of the whole company, của nguyên cả một công ty luôn á. Lead to a waste human resource and budget of the whole company. Và điều này thì sao? Điều này nó dẫn đến một cái sự bất mãn rất là lớn của nhân công luôn á, và nghỉ việc. Người ta phần đông nghỉ việc là do cha boss, là do quản lý á. I mean, most of the case people quit their job because of bad manager, you know. Yeah, of course, no one can stand a bad manager. And the budget of the whole company. This can result in discontent, sự bất mãn. This can result in discontent and in the workforce, trong các lực lượng lao động, in the workforce, leading to
Okay. This content of workforce leading to employees. bankruptcy. Bankruptcy. Dẫn đến phá sản đó nha, leading to bankruptcy. So this one proves very like strongly that being clever is important. Cái điều này nó chứng minh rất là mạnh là cái chuyện là thông minh quan trọng lắm luôn để lãnh đạo người khác. Look at this one. Nobody. It's very strong, right? Không có ai cả. Đó là một cái từ khá là mạnh. Yeah. So sometimes when you use these words, it convince people very well. Đôi khi sử dụng những cái từ mạnh như vậy nó có thể nó thuyết phục con người ta rất là tốt. Bankruptcy, discontent in the workforce, bất mãn trong lực lao động, phá sản, đó là những cái thứ rất là nguy hiểm. These are very dangerous things, you know. So it further convince people your point. Nó sẽ thuyết phục con người cái luận điểm của mình tốt hơn nếu mình dùng những cái cách nói như thế này. Mạnh, dùng mạnh đúng chỗ, dùng những điều mạnh đúng chỗ. It is possible, mình nên viết xuôi cho mấy cái tính chất khác nữa. Like maybe try to write a bit more about the other traits. It is possible that those leaders, it's possible that those leaders may have good connections or interpersonal skills, but once, nhưng một khi mà những cái quyết định sai lầm đó do cái sự mà không thông minh của họ gây ra, thì con người ta có thể là người ta bỏ qua tất cả những tính trạng tốt đó và người ta blame những cái điều mà xấu. You know, people like to blame. So it's possible that once the bad decision is made, people blame you a lot for your bad doing. But once the bad decision is made, many people may quit their jobs due to bad leadership. Nhiều người có thể mà bỏ việc luôn do là cái sự mà lãnh đạo tồi quá. Và cái điều này là nó làm gì? Nó lại chứng minh một điều, đó là cái chuyện mà tôi không cần biết anh có cái tính trạng hay là cái tính chất nào khác, anh ngu quá đừng làm lãnh đạo. Well, this one actually proves further that if you are so stupid, don't be a leader, you know? Okay, then what is the next one? Like that point is like also true for supporting the detail. I think so too, yeah. Và còn cái nữa, you can talk about respect, right? If you are not clever, nobody is gonna respect you. Really? Yeah. Okay. If a leader does not have a sharp mind, không có một cái đầu mà tinh nhanh, tức là không thông minh á. Does not have a sharp mind, which means they're not clever. Their own workers or their own employees may not, có thể không có mà còn là vẫn có người có nha. It's like may not, and I don't use like want because sometimes you use more modal verbs, you know, to make the essay more objective, because some people might still respect them, you know. Một số người vẫn có thể họ vẫn respect nha. Their own employees may not have any respect. We just like assume in the essay. Yes.
Their own employees may not have any respect for them. Okay, what about respect now? Talk about respect. Bây giờ mình nói về respect đi. This điều này, this is vital for all human interaction. Điều này là tối quan trọng cho tất cả mọi cái tương tác giữa con người với nhau. For all human interactions. As without a certain amount of respect. As without a certain amount of respect, no work could be done properly. Điều này tối quan trọng cho tất cả mọi tương tác con người với nhau, bởi vì không có được một cái lượng nhất định tôn trọng thì không có công việc nào có thể được thực hiện một cách đàng hoàng. No work could be done properly. Và điều này dẫn điều gì? So what does it lead to? As a result, as a result, terrible outcomes, những cái kết quả tệ hại, terrible outcomes, in the workplace, trong nơi làm việc, in the workplace, terrible outcomes in the workplace can happen. Những cái kết quả rất tệ trong nơi làm việc có thể diễn ra. Terrible outcomes in the workplace can happen. Just because what? No, there's no respect between the leaders. Employees, just because workers might not follow the lead or orders, or the order from their own managers. Chỉ bởi vì những người làm công có thể không có theo những cái lời lãnh đạo hoặc là cái lệnh từ những cái người mà lãnh đạo của những người quản lý của họ. Or the order from their own managers. This spells doom. Điều này nó tạo ra cái gọi là ngày tận thế đó. It spells doom for the company. Điều này nó dẫn đến tận thế, tận cùng công ty rồi, hết mức rồi, chịu hết nổi rồi. Doom for the company. Due to bad leadership. This spells doom for the company. Okay, I think this one is how many? This one is like 205 already. Maybe I should write something more. But you have to prove that it's the most important thing. So maybe write one more thing to talk about other traits, yeah? Yeah. Nên viết một câu nữa cho nói về cái tính trạng khác xem. This spell doom for the company. Like, how about like the strategy? So like, if like a person like, if that different strategies that the management can devise. Bất chấp là những cái chiến lược khác nhau mà cái bên quản lý có thể nghĩ ra được. If a wise choice cannot be made, or if the wise strategy or a good strategy cannot be made with a unintelligent manager.
I think I should mention this one first. Despite the different strategy that management can devise, this can still spell doom for the company as. Bởi vì sao? Điều này dù ra chiến lược này chiến lược kia, nhưng mà cái này vẫn là doom, là hết tất cả rồi, không còn gì nữa đâu. Despite different strategy that the management can devise, this spells doom for the company, as no workers are willing to undertake or carry out, or to take their job seriously, you know, or to have responsibility in their job. To take responsibility. Take responsibility. Furthermore. Còn cái tính chất nào khác không? Is there any more like ideas I can disprove? Có ý tưởng nào khác mà mình có thể mà chứng minh nó sai không? Like interpersonal skill. Like yeah, we did talk about that already. Yeah, we did talk about that. Yeah. So we have strategy, respect, and interpersonal. Yeah, we did. But until now it's like 122. Oh yeah, maybe one more at the end. And then to conclude, kết luận thì sao? To conclude, despite the fact that, bất chấp sự thật hiển nhiên rằng, despite the fact that there are many factors, that form a good leader, none can be as significant as having intelligence. What? Cái bài này là mình phản biện lại, mình dùng counter argument nha. This one I use counter argument a lot because instead of saying good thing about intelligence, I say what would happen without it. Thay vì nói là bây giờ intelligence nó gây ra được cái gì thì thầy lại phản biện dùng counter argument, giống kiểu mà bây giờ không có intelligence thì sao? You know? Counter argument can be very good if you want to get a better score. Muốn có được điểm tốt hơn có thể dùng counter argument. Nhưng mà phải rất là cẩn thận, tại vì counter argument có thể là một con dao hai lưỡi nha. Counter argument can be a double-edged sword. Be careful. Because if you do not succeed in proving your point, your score will not be high, okay? Nếu mình không thành công trong chuyện chứng minh cái điều mình đang nói đến thì có thể điểm không có cao đâu. But if you succeed, your grade can be quite good. Okay. Yeah. Bất chấp sự thật hiển nhiên rằng có nhiều nhân tố mà tạo thành một cái người lãnh đạo tốt, không có cái nào có thể đáng kể như chuyện có trí thông minh. It means that, what does it mean? It means that you are trying to say intelligence is the most important component again. You're trying to, reassure, try to reassure that. Muốn chứng minh lại, muốn đảm bảo lại điều đó. Any question? No. I just... 245. Significant isn't having intelligence. Not enough. Okay, one more sentence. Therefore,
Therefore, being intelligent. Therefore, không phải ai cũng thành lãnh đạo tốt được đâu. You can say therefore. Not anybody can be a good leader. Can be good at leadership. Can be being a good leader, or having a good leadership is not for everybody. Being able to lead people might not be for everybody. Vì vậy cái chuyện có thể lãnh đạo người khác có thể không dành cho tất cả mọi người đâu. Therefore, being able to lead people might not be for everybody. Right. Okay, it's good enough, I think. 256. See. Okay, I think it's good enough. We proved that the two other traits are not as important as having intelligence. Mình chứng minh được là hai cái điểm khác, đó là interpersonal skill nè và cái strategy nó không quan trọng bằng chuyện có trí thông minh. It's good enough, I think. Yeah, like it's difficult to figure it out more. Yeah. Okay, you have any question? Okay, nope. You might think of other kind of characteristics, okay, and try to prove it, okay? Yeah, I think it's too difficult for me. Cái bài mà disagree này thầy viết theo lối viết xuôi nha, chứ không phải là counter argument nha. Like this first essay I wrote, this one I wrote in a way that I talk about benefits of having good intelligence, right? Yeah. And then I try to prove why having why other skills can be even more important. Yep. But in the second in the second essay, I wrote it in a counter argument way. Cách viết counter argument. Okay, try to rewatch this video. Okay, you probably will find out something. So try to rewrite it over here. Okay, Việt. Yep. Try to rewrite over here. You might try to rewrite like both ways, you know. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.